sự hài lòng. Tất cả chúng ta đều theo đuổi nó bằng cách này hay cách khác. Một số giới hạn bản thân hoặc bị giới hạn trong những niềm vui đơn giản. Những người khác sống xa hoa, tiêu xài hoang phí để thỏa mãn những thú vui đắt tiền chỉ để cảm thấy thỏa mãn một chút, và nền văn hóa tiêu dùng của chúng ta khuyến khích điều này. Và do đó, chúng ta đã tin rằng chúng ta cần niềm vui để cảm thấy tốt. Hơn nữa, nhiều người nghĩ rằng niềm vui là nơi hạnh phúc nằm ở đó, và không thể có sự hài lòng nếu không có nó. Vì vậy, chúng ta thường coi sự thỏa mãn là nguồn gốc của niềm vui, và sự vắng mặt của sự thỏa mãn là nguyên nhân của sự không hài lòng. Khi đánh đồng việc đạt được niềm vui với hạnh phúc, chúng ta kết luận một cách hợp lý rằng, chúng ta càng có nhiều niềm vui, chúng ta càng cảm thấy hài lòng và hạnh phúc. Nhưng, như tất cả chúng ta đều trải qua, nó không phải lúc nào cũng như vậy. Niềm vui không nhất quán mang lại những gì nó hứa hẹn, vì vậy kết quả của nó rất thất thường. Những gì mang lại cho chúng ta sự hài lòng trong thời điểm này, nhưng không khiến chúng ta hài lòng trong một thời điểm khác. Làm thế nào mà một kỳ nghỉ sang trọng, ở thiên đường nhiệt đới lại có thể khiến chúng ta hạnh phúc lần đầu tiên, và lần thứ hai, nhưng không nhiều đến lần thứ ba? Đó là bởi vì niềm vui và hạnh phúc không giống nhau. Do đó, có thể nào nền văn hóa chủ nghĩa tiêu dùng của chúng ta đã sai hoàn toàn không? Có thể nào việc theo đuổi thú vui đang diễn ra của chúng ta đã đưa chúng ta đi sai hướng? Chúng ta có muốn những gì chúng ta muốn hay không? Và, nếu không, việc mong muốn những thứ chúng ta không muốn có khiến chúng ta xa hơn những gì chúng ta thực sự muốn. Chúng ta bốc cháy với ước muốn. Đôi khi, nó khiến chúng ta phát điên và chúng ta cố gắng hết sức để hoàn thành nó. Và, nhìn vào nhân loại, có vẻ như hầu hết chúng ta không thể không làm điều đó. Sự xuất hiện của những ham muốn dường như vốn có đối với sự tồn tại tự nhiên của con người. Sự thỏa mãn những ham muốn của chúng ta chỉ tồn tại trong thời gian ngắn. Khi chúng ta thỏa mãn một điều này, một điều khác sẽ diễn ra, như kết luận của Schopenhauer. Schopenhauer coi việc thỏa mãn mong muốn là một trải nghiệm tiêu cực, không phải tích cực. Tôi trích dẫn. Tôi đã nhắc độc giả rằng mọi trạng thái thịnh vượng, mọi cảm giác hài lòng, đều có tính chất tiêu cực, có nghĩa là nó bao gồm sự thoát khỏi đau đớn. Đó là yếu tố tích cực của hiện sinh. Do đó, theo đó, hạnh phúc của bất kỳ cuộc sống nhất định nào cũng phải được đo lường, không phải bằng những niềm vui và lạc thú của nó, nhưng ở mức độ mà nó đã thoát khỏi đau khổ, khỏi điều ác tích cực. Nếu đây là quan điểm thực sự, thì các loài động vật bậc thấp dường như được hưởng một số phận hạnh phúc hơn con người. Kết thúc trích dẫn. Nhà triết học bi quan người Đức đã quan sát thấy rằng một xung lực tiềm ẩn, phi lý gây ra một sự phấn đấu vô nghĩa ở con người. Ông tin rằng ý chí này, hay ý chí sống là nền tảng cho những thôi thúc bản năng của chúng ta. Hơn nữa, ông coi đó là cơ sở của sự tồn tại. Hầu hết những ham muốn của chúng ta bắt nguồn từ ý chí sống, chẳng hạn như ham muốn những thú vui thể xác, và xu hướng của chúng ta để sinh sản và bảo vệ bản thân. Nhưng, theo Schopenhauer, ý chí này khiến chúng ta đau khổ khi chúng ta dành cả đời dập tắt đám cháy, trong khi những đám cháy mới cứ xuất hiện không ngừng. Giống như vị vua bị kết án Sisyphus, chúng ta đẩy những tảng đá lên dốc chỉ để chúng lăn xuống lần nữa. Càng nhiều công ty thuyết phục chúng ta rằng chúng ta cần những thứ họ bán, càng có nhiều ngọn lửa trong chúng ta càng bắt đầu bùng phát. Như Schopenhauer mô tả về con người sự kết hợp giữa nhu cầu và nhu cầu thiết yếu khó thỏa mãn. Nó chỉ trở nên mạnh mẽ hơn và do đó khó xoa dịu hơn. Vì chúng ta vốn đã phải chịu gánh nặng với sự không hài lòng liên tục, nên ý tưởng rằng chúng ta cần nhiều hơn nữa, chỉ làm sâu sắc thêm cảm giác thiếu thốn của chúng ta. Việc đạt được điều mà Schopenhauer gọi là thoát khỏi cái ác tích cực, ngày càng trở nên khó khăn hơn. Cần có mức lương cao hơn, đầu tư tăng trưởng nhiều hơn và nhiều ngày làm việc mệt mỏi hơn. Để mua được sự hài lòng mà chủ nghĩa tiêu dùng về cơ bản là mối bận tâm tập thể về việc mua hàng tiêu dùng để cảm thấy hài lòng, để trải nghiệm thoát khỏi nỗi đau. Nỗi đau là yếu tố tích cực của sự tồn tại. Chủ nghĩa tiêu dùng khiến chúng ta tin rằng nó mang lại cho chúng ta con đường dẫn đến hạnh phúc, nhưng trên thực tế, nó làm điều ngược lại, nó làm cho hạnh phúc khó đạt được hơn. Chúng ta càng đáp ứng những mong muốn của mình, thì cuối cùng chúng càng trở lại mạnh mẽ hơn khi ngọn lửa của chúng ngày càng lớn.
lớn hơn, khiến việc dập tắt chúng trở nên khó khăn hơn. Hầu hết chúng ta bị mắc kẹt trong quá trình dập tắt những ngọn lửa đó, chỉ để chúng xuất hiện trở lại. Chủ nghĩa tiêu thụ ca ngợi những ngọn lửa tham ái to lớn, trình bày chúng như một ý nghĩa của cuộc sống. Vì vậy, nó mời gọi, tốt hơn hết là ham muốn mọi thứ, tiêu dùng và mơ ước có được những thứ đắt tiền. Và do đó, các công ty khơi dậy những mong muốn đó, những giấc mơ đó, càng lớn, càng tốt. Trong khi cung cấp vô số niềm vui để hoàn thành chúng, họ đốt lửa cho chúng ta và sau đó bán cho chúng ta nước để dập tắt ngọn lửa. Tu sĩ Phật giáo Ajahn Sena lập luận rằng, vấn đề với ham muốn, với mong muốn và khao khát là, ngay khi chúng ta trải nghiệm nó, chúng ta đã mắc nợ. Có một cảm giác thiếu thốn. Tôi trích dẫn. Khoảnh khắc bạn muốn một cái gì đó là khoảnh khắc bạn cảm thấy thiếu nó. Bạn chỉ đặt mình vào nợ nần. Bây giờ, một số bạn đã xoay sở để thoát khỏi nợ nần, và bạn cảm thấy thế nào khi cuối cùng trả hết thẻ tín dụng của mình, khi bạn cuối cùng trả hết khoản thế chấp đó? Rất nhiều người ăn mừng. Đó là một cảm giác tự do. Kết thúc trích dẫn. Cảm thấy thiếu thốn của một cái gì đó không phải là một trải nghiệm thú vị, vì nó làm xáo trộn sự mãn nguyện và bình an nội tâm của chúng ta. Trước khi chúng ta muốn một cái gì đó, chúng ta đã hài lòng. Nhưng khi ham muốn xuất hiện, sự hài lòng này biến mất, và sẽ chỉ quay trở lại nếu ham muốn của chúng ta không còn nữa. Chừng nào ham muốn này còn tồn tại, chúng ta còn mắc nợ, chúng ta còn một số hóa đơn phải thanh toán, trước khi chúng ta có thể cảm thấy hạnh phúc trở lại. Giải pháp thông thường cho trải nghiệm này là đạt được điều mình muốn. Nếu chúng ta muốn chiếc điện thoại mới đó, chúng ta sẽ có nó. Nếu chúng ta muốn ngôi nhà lớn hơn, chúng ta sẽ mua nó. Nếu chúng ta muốn một loại thực phẩm cụ thể, chúng ta sẽ gọi món đó. Nhưng, chúng ta thực sự muốn gì? Chúng ta có muốn điện thoại không? Hay chúng ta muốn khát khao cháy bỏng, nỗi đau của nó chấm dứt? Chúng ta có muốn ngôi nhà lớn hơn không? Hay chúng ta muốn trải nghiệm lại sự mãn nguyện của mình, trước khi nảy sinh mong muốn về ngôi nhà này? Chúng ta có muốn một loại thực phẩm cụ thể? Hay chúng ta muốn chấm dứt cảm giác thèm ăn để cảm thấy hài lòng? Có vẻ như chúng ta không muốn những gì chúng ta muốn. Chúng ta không muốn điện thoại, ngôi nhà lớn hơn hoặc thức ăn. Chúng ta muốn những gì chúng cung cấp. Cụ thể hơn, chúng ta muốn chúng giải thoát chúng ta khỏi nỗi đau không có chúng. Đó là lý do tại sao ngay khi chúng ta đạt được điều mình muốn, ham muốn về nó sẽ giảm đi. Nó trở nên bình thường, và thường thì chúng ta thậm chí không muốn nó nữa, và nó trở thành một gánh nặng. Nhưng, chúng ta luôn tìm kiếm sự hài lòng, đó là điều cuối cùng chúng ta muốn. Có vẻ như vậy. Sự hài lòng Schopenhauer lập luận như vậy, không phải là một trải nghiệm tích cực mà là một trải nghiệm tiêu cực. Tôi trích dẫn. Chính điều tốt là điều tiêu cực, nói cách khác, hạnh phúc và sự hài lòng luôn bao hàm một ước muốn nào đó được thỏa mãn, một số trạng thái đau đớn được chấm dứt. Kết thúc trích dẫn. Vì vậy, chúng ta không muốn niềm vui, chúng ta chỉ muốn nỗi đau kết thúc. Chủ nghĩa tiêu dùng tràn lan hiện nay là một thảm kịch. Nó hứa hẹn cho chúng ta hạnh phúc nhưng chỉ làm giảm khả năng trải nghiệm nó. Nó dẫn đến các vấn đề về môi trường, suy thoái đạo đức, căng thẳng, bất hạnh, nợ nần, bất mãn, và các vấn đề về tinh thần. Nó gợi lên chính xác điều khiến chúng ta đau khổ, cảm giác thiếu thốn, cảm giác mắc nợ, nỗi đau của sự thèm muốn. Nhưng làm sao chúng ta có thể định vị mình trong một xã hội khuyến khích ngọn lửa ham muốn và, tất nhiên, muốn chúng ta dập tắt những ngọn lửa này thông qua tiêu thụ? Chúng ta có một số lựa chọn. Trước hết, chúng ta có thể tham gia vào chủ nghĩa tiêu dùng, mặc dù điều này có thể sẽ không mang lại chúng ta hạnh phúc lâu dài. Hơn nữa, giả sử chúng ta đánh mất chính mình trong cái bẫy ngày càng cần nhiều thứ bên ngoài hơn, để được hạnh phúc. Trong trường hợp đó, cuối cùng chúng ta có thể trở nên đau khổ, vì nỗ lực cần thiết để đáp ứng những nhu cầu của mình. Chúng ta sẽ cháy hết mình với khát vọng suốt đời, dập tắt ngọn lửa trong khi những ngọn lửa khác trỗi dậy, và chúng ta càng muốn, ngọn lửa càng nóng. Tuy nhiên, đó là con đường mà nhiều người đi từ khi sinh ra cho đến khi chết. Một lựa chọn cực đoan, có thể giải quyết vấn đề là loại bỏ bất kỳ ham muốn khoái cảm nào. Tuy nhiên, chủ nghĩa khổ hạnh như vậy không dành cho tất cả mọi người. Hơn nữa, có khả năng là bất chấp nỗ lực của một người để đạt được nó, người ta không bao giờ đạt được nó. Nói theo thuật ngữ của Schopenhauer, chúng ta được trang bị, hoặc bị nguyền rủa với ý chí sống, một động lực vốn có của con người. Cố gắng loại bỏ nỗi đau của ham muốn đồng nghĩa với việc từ chối ý chí sống, mà theo Schopenhauer, là rất khó. Tuy nhiên, vẫn có những người cố gắng.
Ví dụ, các tu sĩ Phật giáo sống lối sống khổ hạnh làm giảm ham muốn đối với bên ngoài. Những người theo chủ nghĩa khắc kỷ cũng làm giảm ham muốn về những thứ không nằm trong tầm kiểm soát của họ, thông qua thực hành. Và khi sự chấm dứt tham ái diễn ra, khi người ta chinh phục được ý chí sống, thì người ta chỉ còn lại với sự mãn nguyện không gián đoạn. Một mục tiêu cao cả, nhưng đối với hầu hết chúng ta, rất khó đạt được. Chúng ta cũng có thể cố gắng tìm một con đường trung dung, một sự tham gia vừa phải trong niềm vui và ham muốn. Một cách để trải nghiệm niềm vui mà không bị lạc trong nó, và không mệt mỏi hoặc thậm chí hủy hoại bản thân khi theo đuổi chúng. Một triết lý để xem xét là chủ nghĩa Epicurus, phân biệt các loại thú vui khác nhau. Chúng ta thường ham muốn những thú vui mà chúng ta không cần đạt được cảm giác hài lòng. Một số mong muốn không cần thiết này là tự nhiên, chẳng hạn như muốn có một ngôi nhà lớn, thức ăn xa xỉ và sự gần gũi về thể xác. Nhưng theo Epicurus, chúng không cần thiết để thỏa mãn bản thân chúng ta, và do đó chúng ta không nên tập trung vào chúng. Theo nhà triết học Hy Lạp cổ đại, những ham muốn tồi tệ nhất là những ham muốn vô ích khi chúng không tự nhiên, hoặc không cần thiết. Sự giàu có, danh tiếng và quyền lực cực độ là những ví dụ về những điều này. Epicurus dạy chúng ta tận hưởng những niềm vui đơn giản, như ăn những bữa ăn đơn giản và trò chuyện với bạn bè. Nếu chúng ta phát triển sở thích về những thú vui đơn giản được phổ biến rộng rãi, chúng ta sẽ giảm chi phí của sự hài lòng của mình. Ví dụ, nhiều người cảm thấy hài lòng khi đi đến trung tâm mua sắm, nơi họ tiêu số tiền dốc giỏ mới kiếm được vào những thứ họ thường không cần đến, đi từ cửa hàng này sang cửa hàng khác, mua mặt hàng này đến mặt hàng khác, rồi đến khu ẩm thực, rồi đến cửa hàng tạp hóa, trung tâm mua sắm tiếp theo. Mua sắm là một phương pháp tốn kém để giải thoát chúng ta khỏi nỗi đau của sự không hài lòng. Một giải pháp thay thế rẻ hơn nhiều là đi dạo. Epicurus cũng khuyến khích chúng ta trân trọng những thứ mình đang có thay vì luôn tìm kiếm nhiều hơn. Đừng làm hỏng những gì bạn có bằng cách ham muốn những gì bạn không có. Hãy nhớ rằng những gì bạn đang có từng là một trong những điều bạn từng hy vọng. Kết thúc trích dẫn. Đánh giá cao những gì chúng ta có là một cách rẻ tiền để giảm bớt mong muốn của chúng ta đối với những gì chúng ta không có. Chúng ta không phải làm việc thêm giờ để tận hưởng những thứ chúng ta không cần mua. Arthur Schopenhauer cũng đưa ra một cách thỏa mãn rẻ tiền. Ông khuyến khích chúng ta tập trung vào những thú vui của trí tuệ. Trái ngược với nhiều thú vui khác như du lịch, đua ngựa, cờ bạc, thú vui của trí tuệ rất rẻ và phổ biến rộng rãi. Sách nói chung không quá đắt, đặc biệt là sách điện tử, và chúng ta cũng có thể mượn chúng. Hơn nữa, Internet cung cấp một lượng thông tin không giới hạn mà hầu hết đều có sẵn miễn phí. Nếu chúng ta phát triển sở thích về những thú vui trí tuệ, chúng ta sẽ có một nguồn hạnh phúc rẻ tiền, phong phú và cũng rất thú vị. Ngoài ra, thú vui trí tuệ nói chung là rủi ro thấp. Đối với bất kỳ niềm vui nào, điều độ là một đặc điểm hữu ích để thực hành. Quá nhiều thứ, ngay cả những thú vui đơn giản, cũng có thể gây hại. Cái gì quá cũng không tốt. Triết gia khắc kỷ Epictetus khuyên các học trò của mình, hãy coi cuộc đời như một bữa tiệc, đừng kéo dài mong muốn của họ đối với những món ăn chưa đến và nhận lấy phần của họ từ những món đã có chừng mực. Và thậm chí còn tốt hơn, nếu họ phát triển lòng dũng cảm để từ chối những gì được phục vụ cho họ. Vì vậy, họ học cách không nhượng bộ những ham muốn của mình. Epictetus đã nói, chính vì hành vi này mà Diogenes và Heraclitus được gọi là thần thánh. Như với mọi thứ khác, ham muốn chỉ là vẻ bề ngoài. Chúng đến và đi. Một số yếu ớt và tồn tại trong thời gian ngắn, một số khác mạnh mẽ và bền bỉ. Luôn thỏa mãn những ham muốn của chúng ta và đắm chìm trong chúng chỉ khiến những ham muốn này trở nên mạnh mẽ hơn. Nhưng nếu chúng ta học cách tiết chế những ham muốn của mình, hoặc thậm chí từ chối chúng hoàn toàn, chúng sẽ yếu đi. Khi những ham muốn của chúng ta yếu đi, chúng ta ít cảm thấy bất mãn hơn và do đó, ít đau đớn hơn. Chúng ta cảm thấy ít nợ nần hơn và hài lòng hơn. Nếu chúng ta không trải qua nỗi đau của sự bất mãn, chúng ta không cần niềm vui để chấm dứt nó. Nếu các bạn thấy nội dung này bổ ích, hãy cho một lượt thích và đăng ký để ủng hộ kênh. Cảm ơn các bạn đã quan tâm theo dõi.